Khoảnh khắc người lính Mỹ cuối cùng rời khỏi Kabul. Giữa cơn mưa rocket, Mỹ rút quân chấm dứt cuộc chiến 20 năm ở Afghanistan. Taliban tuyên bố Mỹ đã đi, quốc gia hoàn toàn độc lập. Trong khi đó, hậu họa siêu bão Ida phơi bày tàn khốc ở các bang miền Nam Hoa Kỳ, người trắng tay, người sống trong bóng tối suốt nhiều tuần. Xuất hiện biến chủng mới ở Nam Phi, chưa rõ mức độ nguy hiểm. Cướp nhà băng liên hoàn ở Brazil khiến 3 người tử vong. Người Madagascar ăn châu chấu, lá cây cho qua cơn đói. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh SBNC. Lục quân Mỹ vừa công bố hình ảnh Thiếu tướng Rich Donahill, chỉ huy sư đoàn dù 82 khi anh bước lên máy bay vận tải C-17 vào hôm qua, 30 tháng 8, trở thành quân dân Mỹ cuối cùng rời khỏi sân bay quốc tế Hamid Karzai ở Kabul. Mỹ đã hoàn tất rút toàn bộ lực lượng khỏi Afghanistan vào hôm thứ Hai, chấm dứt 20 năm chiến đấu ác liệt sau khi chính quyền cũ ở Kabul sụp đổ chống vánh trước đà tiến công như vũ bão của Taliban. Cuộc rút quân của Washington và đồng minh NATO đã biến thành nhiệm vụ không vận sơ tán hỗn loạn, có quy mô lớn bậc nhất lịch sử, kéo dài suốt 2 tuần qua. Dù vậy, vẫn còn hàng vạn người Afghanistan từng giúp đỡ phương Tây nhưng không đủ điều kiện được di tản. Lầu Năm Góc vào hôm qua cũng đã chính thức tuyên bố Mỹ chấm dứt cuộc xung đột kéo dài 2 thập kỷ ở Afghanistan. Nhiệm vụ sơ tán hoàn thành vào 30 tháng 8, sớm hơn một ngày so với hạn chót đặt ra của Tổng thống Joe Biden. Nhà lãnh đạo Mỹ đã vấp phải chỉ trích gay gắt của nghị sĩ lưỡng đảng về vấn đề rút quân khỏi Afghanistan sau khi Taliban trỗi dậy mạnh mẽ. Tướng Rand McKenzie, Bộ Tư lệnh Bộ Chỉ huy Trung tâm cho biết tất cả quân dân Mỹ hiện đã rời khỏi Afghanistan, tôi chắc chắn 100%. Tướng McKenzie nói thêm, những chuyến bay cuối cùng không bao gồm hàng chục thường dân Mỹ, những người đã không kịp đến sân bay. Có rất nhiều chuyện đau lòng với lần cất cánh cuối cùng này. Chúng tôi không thể đưa tất cả mọi người rời đi như mong đợi. Tuy nhiên, tôi nghĩ rằng nếu chúng ta ở lại thêm 10 ngày nữa, kết cục vẫn là như vậy, trích lời ông McKenzie nói với phóng viên. Hơn 122.000 người được máy bay chở khỏi Kabul từ ngày 14 tháng 8, một ngày trước khi Taliban giành quyền kiểm soát thủ đô. Theo Ngoại trưởng Antony Blinken, còn ít hơn 200 hoặc có lẽ chỉ 100 người Mỹ muốn được di tản nhưng đã không thể bước lên các chuyến bay cuối cùng. Giữa nhiệm vụ không vận lịch sử, một vụ tấn công tàn bạo do nhóm cực đoan ISK tiến hành vào tuần trước, khiến 13 lính Mỹ và hàng chục người Afghanistan tử vong ở các cổng sân bay. Đến thứ Hai, trước khi chuyến bay cuối cùng vút lên bầu trời Kabul, hệ thống lá chắn tên lửa của Mỹ cũng phải đánh chặn cơn mưa rocket phóng xuống phi trường. Theo video lan truyền trên mạng xã hội vào hôm qua cho thấy, một số chiến binh Taliban đã có mặt ở sân bay Kabul ngay khi quân đội Mỹ rời đi. Một chiến binh Taliban trong lúc bước đến gần máy bay đã được hỏi muốn nói gì với công chúng Afghanistan. Người này nói rằng, thông điệp của tôi là đừng lo lắng, mọi thứ đã ổn. Phát ngôn viên Taliban nói với đài Al Jazeera vào hôm thứ Hai, lính Mỹ cuối cùng đã rời khỏi sân bay Kabul và đất nước chúng tôi giành lại sự độc lập hoàn toàn. Tổng thống Joe Biden trong một thông cáo sau khi Mỹ rút quân đã nói rằng thế giới sẽ giám sát những cam kết của Taliban về việc cung cấp con đường an toàn cho bất kỳ ai muốn rời khỏi Afghanistan. Như vậy, Mỹ và đồng minh đã chấm dứt cuộc chiến dài nhất lịch sử ở Afghanistan, nhưng nỗi lo vẫn bao trùm người dân quốc gia Nam Á, không biết tương lai của mình sẽ đi về đâu dưới sự cầm quyền của Taliban. 20 năm trước, Taliban đã thẳng tay hành quyết ở nơi công cộng, cấm trẻ em gái đến trường và phụ nữ đến nơi làm việc. Tuy nhiên, trong lần nắm quyền này, Taliban khẳng định sẽ bảo quyền con người và không trả đũa kẻ thù cũ. Họ cũng nói sau khi Mỹ rời đi, Afghanistan đã lần đầu tiên có được độc lập và hòa bình sau hơn 40 năm. Dù vậy, vô số người dân, đặc biệt là cư dân thành phố, vẫn hoang mang về tương lai phía trước. Hàng ngàn người đã vội vã lao đến sân bay bất chấp nguy hiểm. Những người không thể lên phi cơ thì cảm thấy bị quân đội phương Tây phản bội và bỏ mặc. Trước tình cảnh trên, một thủ lĩnh Taliban là Samiullah đã kêu gọi người Afghanistan không nên lo lắng và hãy ở lại, bởi vì đất nước cần những người dân và sẽ bảo vệ người dân. Ông khẳng định dưới sự dẫn dắt của Thánh Allah, chúng ta sẽ thiết lập môi trường an toàn, hòa bình trên tất cả các tỉnh của Afghanistan. Cùng nhau, chúng ta sẽ xây dựng đất nước. Trong khi đó, Liên Hợp Quốc cảnh báo đất nước hơn 38 triệu dân đang đối mặt với khủng hoảng nhân đạo tàn khốc do bị cắt viện trợ từ nước ngoài, giữa lúc đối mặt với hạn hán, hàng ngàn người mất nhà cửa do chiến tranh và đại dịch Covid-19.
Thống đốc bang Louisiana Sean Bell Edwards hôm thứ Hai cho biết sẽ không ngạc nhiên nếu con số tử vong do siêu bão Ida tăng lên cao. Hiện giờ, công tác cứu hộ đang tiến hành xung quanh các vùng ngập nước nghiêm trọng ở thành phố New Orleans. Bão Ida đổ bộ hôm Chủ nhật ở mức 4, sức gió hơn 200 km/h, trùng với dịp 16 năm siêu bão Katrina càn quét tiểu bang năm 2005, nhấn chìm thành phố New Orleans trong biển nước và khiến hơn 1.800 người thiệt mạng. Đến trưa hôm qua, sau khi gây mưa lớn và khiến 2 người thiệt mạng, ở Louisiana, bão Ida đã suy yếu nhanh chóng và tiến về bang lân cận. Mặt khác, cả thành phố New Orleans đã mất điện hoàn toàn từ đêm Chủ nhật đến nay. Tất cả 8 đường dây tải điện chính của thành phố đều phải ngừng hoạt động do bị bão tàn phá. Giới chức thành phố và tiểu bang thề sẽ tìm kiếm mọi ngóc ngách để không bỏ sót nạn nhân bị mắc kẹt trong đống đổ nát. Lời khẳng định này có thể góp phần xua tan nỗi lo ngại của thành phố với đa số người gốc Phi, nơi đã cáo buộc chính phủ Mỹ bỏ rơi họ vào 16 năm trước sau khi bão Katrina tấn công. Siêu bão càn quét khiến khắp nơi ở bang Louisiana mất điện, chìm trong bóng tối, đường xá ngổn ngang những mảnh vỡ và nước lũ lên láng. Giữa tình cảnh đó, ông Charles, 70 tuổi, nói với Reuters, giờ đây tôi chẳng còn gì nữa. Ông cụ kể rằng, tôi không còn một chỗ khô ráo nào trong căn nhà, mái đã sập, quần áo đã mất, đồ nội thất, đồ điện, tất cả mọi thứ đều bị gió cuốn bay. Tôi sinh ra ở đây và sống sót qua nhiều trận siêu bão, vì vậy tôi nghĩ mình sẽ tiếp tục ở lại và đối diện hậu quả thiên tai thêm một lần nữa. Thống đốc Edwards cho biết gần như không một ai ở tiểu bang được sử dụng điện, hệ thống nước cũng gián đoạn ở nhiều nơi. Biến đổi khí hậu đã tạo nên nhiều siêu bão quái vật gieo rắc nỗi kinh hoàng cho toàn nhân loại, và người dân Mỹ cũng không phải ngoại lệ khi càng ngày lại chứng kiến nhiều siêu bão mạnh hơn, để lại hậu quả nặng nề hơn. Tổng thống Joe Biden đã tuyên bố tình trạng thiên tai nghiêm trọng ở Louisiana. Giúp thúc đẩy phân bổ nguồn viện trợ chính phủ nhanh chóng hơn, Cơ quan Quản lý Khẩn cấp Liên bang đã triển khai 3.600 nhân viên và 3,4 triệu bữa ăn tới các khu vực bị bão Ida tàn phá, theo Nhà Trắng vừa thông báo. Dù vậy, hệ thống y tế của bang Louisiana đã gánh chịu thiệt hại lớn, giữa lúc bang này là một trong những tâm dịch COVID-19 của Mỹ. Số người nhiễm bệnh do biến chủng Delta liên tục tăng cao, trong khi người dân chần chừ tiêm chủng, đã đẩy hệ thống y tế tới bờ vực quá tải. Lượng dự trữ oxy đang cạn kiệt rất nhanh, thiên tai kèm theo dịch bệnh có thể gây nên thảm họa kép ở tiểu bang miền Nam nước Mỹ. Một ngôi nhà đổ sập xuống sông Bilian ở miền Tây Mexico vào hôm 29 tháng 8 khi cơn bão nhiệt đới Nora càn quét. Người dân địa phương nói với Reuters rằng gia đình sống trong ngôi nhà đã được sơ tán, vì vậy vụ sập không gây ra thương vong. Trước đó, bão Nora đổ bộ vào đất liền Mexico vào hôm Chủ nhật, gây mưa to gió lớn, khiến một tòa nhà trong khu resort bị sập một phần, hậu quả khiến một thiếu niên thiệt mạng. Thi thể đã được đội cứu hộ đưa khỏi hiện trường. Ngoài ra, còn một phụ nữ mắc kẹt dưới đống đổ nát. Mới hồi tuần trước, siêu bão Gray cũng tấn công Mexico và khiến 8 người thiệt mạng. Các nhà khoa học Nam Phi vừa phát hiện biến chủng mới của virus, chưa rõ chủng mới có lây nhiễm nhanh hơn hoặc có khả năng chống lại vaccine và kháng thể hay không. Biến chủng mới tạm thời gọi là C12 được phát hiện lần đầu vào tháng 5, giờ đây lây lan khắp các tỉnh Nam Phi, rồi lan truyền sang ít nhất 7 quốc gia khác ở châu Phi, châu Âu, châu Á và châu Đại Dương. Đó là kết quả của một nghiên cứu sơ bộ. Biến chủng mới có nhiều đột biến từng được tìm thấy trên những chủng nguy hiểm của virus SARS-CoV-2. Tuy nhiên, khoa học vẫn chưa thể chắc chắn các đột biến ảnh hưởng như thế nào tới khả năng lây lan của C12. Hiện các nhà nghiên cứu đang tiến hành thí nghiệm để xem liệu biến thể có chống lại kháng thể của người đã khỏi bệnh COVID-19 hay không. Nam Phi cũng là nơi phát hiện Beta, một trong 4 biến chủng duy nhất được Tổ chức Y tế Thế giới WHO xếp vào nhóm đáng lo ngại. Beta được tin là có thể lây nhiễm dễ dàng hơn so với chủng gốc. Một số bằng chứng thực tế cho thấy rằng vaccine ít hiệu quả hơn trước biến thể Beta. Do tình trạng này, nhiều quốc gia đã hạn chế di chuyển với Nam Phi. Băng cướp vũ trang xông vào nhiều ngân hàng ở thành phố nhỏ Brazil hôm 30 tháng 8, bắt người địa phương làm con tin, cài đặt chất nổ và bắn vào cảnh sát, hậu quả khiến ít nhất 3 người thiệt mạng. Cụ thể, vụ cướp liên hoàn xảy ra lúc nửa đêm ở thành phố Aracatuba, có dân số khoảng 200.000 người, thuộc bang Sao Paulo. Gần đây, Brazil xảy ra nạn cướp nhà băng tràn lan. Một số chuyên gia cho rằng các chương trình phúc lợi hỗ trợ người nghèo Brazil trong đại dịch COVID-19 đã khiến dòng tiền chảy về và được tích trữ trong các ngân hàng địa phương, chờ được phân phát. Trong khi đó, hệ thống an ninh kém đã khiến các băng nhóm trỗi dậy hoành hành. Hơn 20 tên cướp trang bị vũ trang hạng nặng đã dùng 10 chiếc ô tô đến trước ngân hàng, sau đó bắt giữ người dân làm con tin, đốt ô tô, cài thuốc nổ tạo thành hàng rào chắn phong tỏa khắp nhiều tuyến đường của thành phố. Băng nhóm còn sử dụng máy bay không người lái để giám sát các tuyến đường. Đã có 2 cuộc đấu súng giữa nhóm cướp và cảnh sát bùng nổ, khiến 3 người thiệt mạng, bao gồm 2 dân thường, người còn lại có thể là thủ phạm tấn công. Ngoài ra, 2 thành viên băng nhóm bị bắt giữ, gồm một tên bị thương do thuốc nổ và phải phẫu thuật cắt cụt chân.
Brazil có một lịch sử đầy những vụ cướp nhà băng táo bạo. Nhiều ngân hàng đã gặp khủng hoảng với làn sóng bạo lực bủa vây trong những năm gần đây. Hai phương tiện tông vào nhau trên sông Hulaga ở vùng Amazon của Peru vào đêm Chủ nhật đã khiến ít nhất 20 người tử vong và khoảng 50 người khác mất tích. Vụ tai nạn thương tâm có thể vì sương mù dày đặc cản trở tầm nhìn của lái tàu, do đó chiếc thuyền chở đầy hành khách đã đâm thẳng vào xà lan chở hàng. Tại hiện trường, nhiều thân nhân gào khóc bên bờ sông khi thi thể được trục vớt. Một người sống sót cho biết, chiếc tàu bị lật úp và đập vào chúng tôi. Thật kỳ diệu là nhiều người đã được cứu sống, nhưng vợ và con trai 7 tuổi của tôi đã qua đời. Bộ trưởng Quốc phòng Peru Walter Adela khẳng định, lực lượng hải quân Peru cùng với các chuyên gia đang nỗ lực tìm kiếm thi thể nạn nhân. Đây là tình huống thật đau lòng cho người dân cả nước. Sự biến mất không rõ sống chết của người thân có thể khiến cả gia đình tan nát. Thế nhưng ở Mexico, chính phủ cho biết có khoảng 90.000 người mất tích không rõ dấu vết và cũng ngần ấy gia đình phải chịu đau khổ dằn vặt. Hôm 30 tháng 8 vừa qua, đông đảo cư dân thành phố Mexico City đã tổ chức kỷ niệm Ngày Quốc tế các nạn nhân mất tích. Theo đó, các tổ chức xã hội và nhiều gia đình biểu tình ở bên ngoài dinh tổng thống. Họ muốn đòi công bằng và mong tìm lại người thân của mình. Được biết, phần lớn người mất tích là phụ nữ và trẻ em gái. Các vụ việc đồng loạt xảy ra kể từ khi cựu Tổng thống Felipe Calderón phát động chiến dịch quân sự nhằm vào các băng nhóm tội phạm có tổ chức vào năm 2006. Tiếp đó, trong khoảng 15 năm qua, bạo lực không ngừng giảm xuống mà còn leo thang. Nhà chức trách Mexico cho rằng những người mất tích có khả năng bị sát hại, bị ép buộc làm việc cho các băng nhóm tội phạm hoặc là nạn nhân của những kẻ buôn người. Bộ Giáo dục Mỹ đang mở cuộc điều tra về quyền công dân ở 5 tiểu bang sau khi các bang này cấm trường học đặt ra quy định bắt buộc đeo khẩu trang. 5 tiểu bang này đều nghiêng về phe Cộng hòa, bao gồm Iowa, Oklahoma, Nam Carolina và Utah. Bộ Giáo dục Mỹ lo ngại việc 5 tiểu bang không cho trường học quy định về khẩu trang có thể là một hành động phân biệt đối xử với người khuyết tật, bởi vì tình trạng không đeo khẩu trang có thể làm tăng nguy cơ lây nhiễm COVID-19, ảnh hưởng nghiêm trọng đến các học sinh khuyết tật hoặc có bệnh lý nền, giới hạn khả năng đến trường của các em. Tổng thống Lita Gitanas Noceda hôm 30 tháng 8 kêu gọi Mỹ quan tâm hơn đến vấn đề an ninh của đất nước châu Âu, trong khi tố cáo chính phủ Belarus đang cố tình thúc đẩy người di cư vượt biên tràn lan. Tổng thống nói với phóng viên khi đến thị sát một căn cứ mới của quân đội Mỹ rằng chúng tôi muốn nhận được sự chú ý lớn hơn vì không chỉ Afghanistan mà nhìn chung trên bức tranh chính trường toàn cầu, tình trạng ở khu vực của chúng tôi không khá hơn. Căn cứ mới có tên là Hercus được xây dựng với kinh phí 8 triệu đô la, đủ sức chứa một tiểu đoàn 500 binh lính. Tổng thống Litva nói rằng nước này cùng với các hàng xóm thuộc Liên minh NATO là Ba Lan và Latvia đang đối mặt với cuộc chiến tranh phức hợp nguy hiểm mà Belarus triển khai, lợi dụng dòng người nhập cư để thách thức các nguồn lực của láng giềng châu Âu và hủy hoại nền ổn định chính trị của khu vực. Hơn 4.000 người đã vượt biên trái phép đến Litva trong năm nay, so với 81 người của cả năm 2020. Bộ Quốc phòng Litva khẳng định đang xem xét về việc quân đội Mỹ hiện diện thường trực ở quốc gia châu Âu nhằm thực hiện biện pháp răn đe với Belarus và duy trì sự ổn định ở vùng Baltic. Sự kết hợp của hạn hán, bão cát và sâu bọ hoành hành đã phá hủy nghiêm trọng mùa màng ở miền nam đất nước Madagascar. Theo Liên Hợp Quốc cảnh báo, hơn 1,1 triệu người dân đang đối mặt với tình trạng mất an ninh lương thực. Nhiều người dân đã tuyệt vọng đến mức ăn châu chấu và lá cây trong rừng để cầm cự. Người phát ngôn cho Tổng thư ký Liên Hợp Quốc cho biết, chúng tôi cùng với các đối tác của Madagascar đang lo ngại sâu sắc về vấn đề nhân đạo, chuyển biến xấu quá nhanh. Hạn hán gay gắt nhất 40 năm, cộng với nhiều cơn bão cát và dịch châu chấu đã làm tổn hại 60% vụ mùa. Các cơ quan Liên Hợp Quốc báo cáo tình trạng hạn hán kéo dài hơn dữ liệu và nguồn quỹ không còn đủ để cung cấp nhu yếu phẩm cần thiết cho người dân. Vì vậy, Liên Hợp Quốc đang tìm kiếm nguồn tài trợ 75 triệu đô la trong 3 tháng cuối năm nay. Tổ chức này nói thêm, 75 triệu đô la không phải là một số tiền lớn để giải quyết tình trạng nhân đạo thảm khốc ở Madagascar. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nóng ngày hôm nay. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng được phát sóng vào lúc 15 giờ 30 phút hàng ngày trên kênh SBNC. Mời quý vị quan tâm đón theo dõi.